Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 67, sau khi Diệp Phàm và Đồ Phi diệt được hư ảnh của thánh nữ thì ngay lập tức hai người đã bị đám thái thượng trưởng lão vây lại. Lúc này, đối diện nguy hiểm, Diệp Phàm cùng Đồ Phi chỉ biết đứng nhìn mà thôi. Còn trên cao, rất nhanh, chẳng nói nhiều lời vô nghĩa, đám trưởng lão kia bàn tay đã liền kết ấn. Ngay sau đó, 9 người phóng ra 9 đạo ánh sáng liền lao tới vị trí của Đồ Phi và Diệp Phàm. Nhất thời, ở giữa trung tâm, từng cột sáng phóng thẳng trời cao, một cái trận pháp liền xuất hiện, nhốt Diệp Phàm cùng Đồ Phi vào bên trong. Trong khoảnh khắc pháp trận ập xuống, Diệp Phàm cùng Đồ Phi liền hiệp lực chống đỡ. Thế nhưng, trong tình huống nguy hiểm, cái tên Đồ Phi kia vẫn không quên tấu hài. Tuy nhiên, hai người cũng chẳng trụ được lâu, rất nhanh, màn chắn đã dần tan vỡ, sức lực cũng đã đến cực hạn. Thế nhưng, đúng vào lúc đó từ phía xa lại xuất hiện chiếc bát thôn thiên ma quán khổng lồ ập xuống, khiến đám thái thượng trưởng lão giật mình. Ngay lập tức, bọn họ đã liền giải khai pháp trận. Sau đó, bàn tay biến đổi đến huyễn hóa ra một đạo ánh sáng rồi hợp lại. Nhất thời, phù văn khai mở, một màn chắn phòng ngự cũng liền hiện ra, bao phủ 9 người họ ở bên trong. Còn Diệp Phàm và Đồ Phi, trong khoảnh khắc màn chắn sắp thành hình, hai người cũng nhân cơ hội đó mà chuồn đi khỏi nơi này. Phía bên kia, khi chiếc bát khổng lồ kia ập xuống cùng màn chắn va chạm, một vụ rung động ầm ầm nhất thời bạo phát. Tích tắc sau, màn chắn kia cũng dần xuất hiện những vết nứt. Sau đó, dưới sự đè ép của chiếc bát khổng lồ, nó cuối cùng cũng nổ tung. Nhất thời, chiếc bát kia liền ập xuống dưới. Trong khoảnh khắc nguy hiểm, đám thái thượng trưởng lão liền nhanh chân phóng người đi và chạy mất. Không lâu sau, chiếc bát kia mới từ từ thu liễm lại. Sau đó, thân ảnh của Đồ Thiên, ông nội của Đồ Phi mới từ từ hiện ra và thu chiếc bát vào trong người. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm bây giờ đã đi tới một hang động và bắt đầu quá trình tu luyện của mình. Rất nhanh, lấy ngọc tịnh bình và đổ những khối nguyên ra, Diệp Phàm cũng nhanh chóng tiến hành hấp thu nó. Nhất thời, xung quanh Diệp Phàm từng khối nguyên sáng lên, ngay sau đó, nó liền xoay quanh người anh ấy tỏa ra hào quang sáng ngời. Khi tinh hoa từ trong những khối nguyên chảy vào, bên trong khổ hải, Diệp Phàm cảm thấy sung sướng, anh ấy liền bước tới cánh cửa trước mắt mình. Sau đó, bàn tay tỏa ra ánh vàng, anh ấy liền mạnh mẽ dùng tay đẩy mạnh cánh cửa kia ra. Thế nhưng, cánh cửa dẫn tới dạo cung cảnh đâu có dễ dàng như vậy. Phải rất lâu sau, Diệp Phàm không ngừng cố gắng, anh ấy mới có thể lay động được nó. Nhất thời, khi cánh cửa kia sáng lên, Diệp Phàm gầm lên một tiếng. Ngay sau đó, một trận rung động ầm ầm bạo phát, làm nơi đây như chấn động, ánh vàng trong nháy mắt ngập tràn nơi này. Đến cuối cùng, Diệp Phàm cũng thành công mở ra cánh cửa động phủ bên trong khổ hải. Thế nhưng, đến đây thì những khối nguyên cũng dần cạn kiệt. Bây giờ, anh ấy cần có nguyên để tiếp tục hấp thu và đột phá. Bởi vậy, Diệp Phàm nên rời khỏi nơi này và bắt đầu đi tìm nguyên để hấp thụ nó. Tuy nhiên, đang trong lúc Diệp Phàm đi tìm kiếm nguyên ở bên trong một cái động rách nát thì phát hiện có người đi tới. Sau đó, người kia cầm cây đao trong tay liền tấn công về phía anh ấy. Thấy vậy, Diệp Phàm lập tức tránh né rồi tạo cho tên đầu chọc vài quyền. Chỉ trong tích tắc, thân thể tên kia đã xoay như trong chóng rồi ngã xuống. Làm xong, Diệp Phàm liền xách thân thể tên kia và đi ra bên ngoài. Thấy xác của tên đầu chọc bị ném xuống, những người bên ngoài vẫn không để ý, bọn họ cứ thế quỳ xuống, sau đó liên tục vái lạy. Nhìn cảnh tượng này, Diệp Phàm cảm thấy kinh ngạc, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Chẳng những thế, dẫn đầu hai tên kia còn là một lão hủ nữa. Hướng về ngọn núi phía xa, lão ta liên tục vái lạy rồi lẩm bẩm cái gì đó. Nhìn theo lão hủ kia, Diệp Phàm nhìn thấy ngọn núi phía trước đang tỏa sáng. Nhìn kỹ lại, anh ấy mới thấy ngọn núi này dường như có chứa nguyên. Hỏi chuyện một chút, Diệp Phàm mới hiểu những người dân này đang đi tìm nguyên. Nếu bọn họ không giao nộp nguyên cho đám thổ phỉ, như vậy cả làng sẽ bị bọn chúng diệt sạch. Biết chuyện, Diệp Phàm cũng có chút động lòng. Bởi vậy, anh ấy đã đồng ý sẽ giúp người dân trong làng diệt đám thổ phỉ này. Rất nhanh, anh ấy cùng những người kia liền trở về ngôi làng của bọn họ. Trên đường đi, Diệp Phàm được vị lão hủ kia nói cho rất nhiều điều về tìm kiếm nguyên. Nghe thấy những chuyện này, Diệp Phàm càng lúc càng hiểu thêm về cách thức để có được nguyên, anh ấy bất chợt cũng nảy sinh ra nhiều ý nghĩ. Thế nhưng đang đi, Diệp Phàm lại vô tình gặp phải một đám thổ phỉ chặn đường. Ngay lập tức, bọn chúng liền ép đoàn người giao nộp nguyên ra. Đáng tiếc, bọn chúng lại gặp phải Diệp Phàm. Chính vì thế, rất nhanh cả lũ đã bị đánh cho tơi bời, nguyên cũng bị anh ấy lấy đi. Đến đây thì hết tập 68 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.